tu sáp ấy, đừng có tầng bên nữa. Cái lên bật phao un nó không nghe. Chắc là nó bén phao rồi dương đâu nè. À nghe nó không phải là giấm mù. Nè là mình hết đây mình cho mặt đầm 50.000 cho hình như con mong bây giờ cả tụng ca thân tổ. Này phong nó phong trên không lên gọc đồ khoang đó ta mới phong đây trao này cầm tàu lấy trao về chu lấy na chu ban mà đòi về chơi ngâu chân là hình